bên nhau, không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu nhau luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, bên anh băng qua cánh đồng xanh, đồng xa chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe để em thương anh lắm đó mình ơi. Con
sắp đến giờ là lễ gia tiên cho cháu Chiến Thanh. Trân trọng kính mời nội ngoại thân tộc của cháu vào bên trong dùng trà để cho cháu làm lễ gia tiên. Xin trân trọng kính mời quý vị. Dạ có hồn ma mà đó đúng rồi. Gia tiên mở tên vô, mở tên tâm á. Dạ hôm nay là ngày ngày 19 tháng 10 năm 2022. Trong ngày 24 tháng 9 năm Nhâm Dần, gia đình của đó là anh Dũng, chị Trang có tổ chức lễ thành hôn cho cháu Chí Thanh. Tới giờ phút này xin phép nội ngoại thân tộc của cháu cho cháu làm lễ gia tiên để bước vào làm buổi lễ gia tiên tối đêm nay. Xin kính mời anh Dũng, chị Trang lên thắp ba nén hương cho ông bà tổng thống Việt Nam. Và phần anh Dũng, chị Trang đã làm lễ cúng tổ tiên của bà xong thì sau này cháu Chí Thanh đứng vào bên trong đốt quả nén hương để thắp lên ông bà tổ tiên của mình. Cháu Chí Thanh thắp hương cho ông bà tổ tiên của mình. Có cây từ đất sinh ra, làm người ai cũng có tổ tiên ông bà. Hôm nay cháu Chí Thanh lớn lên làm lễ thành hôn thì trước sự chứng kiến của ông bà ngoại hai bên của cháu trong cái buổi lễ trọng đại hôm nay với lòng thành kính của mình, cháu rất rủ mời ông bà cô bác cậu gì cũng hướng với cháu đi trụ để cái lễ thành hôn của cháu cho hôm nay. Thì sự nhận diện có mặt hôm nay thì về phía quý ông. Cháu là góp tù mời ông ngoại bà ngoại. Tôi nói gì nhậu rồi nói không lại nói không lại. Bây giờ thì ngoài bà ngoại rất mừng cho ngoài bà ngoại chúc cho con trong tâm tình thôi. Cũng là chào ngoài đó, cũng là chào ngoài đó. Cảm ơn ngoài cả. Cũng là cũng mời ba. Có bà không? Vậy là mời ông bà. Được, mình mời ông bà được không? Đi vòng quá luôn. Mình đi uống nha. Mời ông Sáu cả. Hai ông chạm ly đây. Rồi, dạ, dạ, dạ. Vô hết nè. Này, cha mẹ con là tôi thích nhà thành hôn của con. Ông bà đến đây cũng vui và chúc mừng cho con. Biết trăm năm hạnh phúc. Anh cũng con đem nó con về để gửi tặng cho cha. Hôm nay là ngày vui của con, thì Dũng đến đây để cúng ly mừng ngày con thành hôn. Chú có bốn câu thơ tặng cho con. Chúc cho cháu Thanh, cháu Ngân trăm năm hạnh phúc trọn đời bên nhau. Sang năm xin sứa cháu trai cho ngoại ẩm bồng, cho nội nâng niu tết. Hay quá, sáng
giờ cũng dễ con gái con vô nè không biết kiếm thẩm lớn lòng thờ mẹ kính cha con tròn chữ hiếu mới là đạo con nước biển bao la con lâu đầy lòng mẹ hơi trắng che trời con cũng kính công cha tần tạo sớm hôm luôn con không lớn đấy là cuộc đời đã che chở về con cháu thanh lớn cháu thanh lớn lên là nhờ công sức thành dưỡng dục của cha mẹ của mình hôm nay trong cái buổi lễ nhập đại ngày hôm nay không thể nào quên công sức thành dưỡng dục cha mẹ được dưới lòng trái của mình kéo rót theo đi rượu mời cha mẹ của mình để tạ ơn cha mẹ đã sinh ra mình và nuôi dưỡng mình. Còn trong cái buổi lễ ngày nay thì có nhiều cái xúc động lợi lắm ta muốn chúc cha mẹ có đôi lời kéo với con mình trong cái buổi lễ ngày nay và những có đôi lời cho chúng cho bạn cũng hơn không ngồi dài tình cho cha cũng ba năm đó cũng như ba xin cảm ơn đầu bài sản phẩm của cháu đã đến đây cái buổi lễ đầu tiên của cháu thay mặt gia đình cũng xin cảm ơn bài đầu bài sản phẩm của cháu để biết gia đình trong buổi tối ngày hôm nay xin cảm ơn và rất là cảm ơn bằng lòng theo anh về quê kiều giang mình đi trên đường đê nắng mai chan hòa cho gia đình mình thành xưa gia trong lối về nhịp cầu đông đưa ta tin anh trọn đời ai yêu em bằng anh đã bao lâu rồi anh rước em về chờ đợi anh kêu em mình ơi đường gặp gần cầu che khó đi có xa xôi em cũng đi theo chàng lòng bồi hồi chờ mẹ cha mỗi mặt ngày dù khuya anh đưa em về dinh vui sao mà vui có anh bên đời mình ngày cày nương sâu chèo ghe tối ta tình ta mơ
bằng lòng theo anh đi về quê, kiều giang mình đi trên đường nghe nắng mai giang qua cho hai gia đình mình thành xuôi gia chung đường về. Nhịp cầu đông đưa theo tình anh, trọn đời ai yêu em bằng anh, đã bao lâu rồi anh rước em về chờ đợi anh. Coi nhà chính con gà chính con ngựa có hồng mau, xin lễ linh đình 25 âm lịch này anh mang thêm quá trâu cao. Gặp mặt hai bác anh hỏi cưới, chờ đợi ý em muốn làm sao, mấy năm yêu rồi giờ làm đám cưới sao, nay con làm giàu vui sao mà vui, có anh bên đời mình. Ngày cày nâng sâu chèo ghé tối ta tình ta, mơ chi nhà cao gấm nhung lụa là nhà mình Bạc Liêu, mưa đông đầy con chó. Bằng lòng theo anh đi về quê, kiều giang mình đi trên đường nghe nắng mai giang qua cho hai gia đình mình thành xuôi gia chung đường về. Nhịp cầu đông đưa theo tình anh, trọn đời ai yêu em bằng anh, đã bao lâu rồi anh rước em về chờ đợi anh kêu em mình ơi. Ơi họ ơi, nguyện đi theo anh đến trọn đời. Trọn đời ai yêu em bằng anh, giấc mơ tuyệt vời anh đón em về, giờ thì em kêu anh mình ơi. Chỉ có một người đó là em thôi. Chọn một ngày thật lành anh sang đón em đi em về nhà. Chờ một ngày thật đẹp sao đón cuộc cưng của hai đứa ta. Chờ đợi người trả lời câu yêu nói thương anh cả một đời này. Người anh yêu em ơi em làm vợ anh nha. Em ơi đồng ý nha em, hai ta về chung mái nhà yêu. Mình cùng bên nhau ta vun đắm câu thề. Gần đầu đi em, anh sang đón luôn đưa em đi về làm dâu của má anh nghe. Còn đợi chi thêm sao không cưới nhau. Ngày lành dân tố ta lấy nhau người ơi. Em ơi đồng ý nha em, hai ta về chung mái nhà yêu. Sau, nay anh xin ba má anh mang trầu cau, giang xin thưa hỏi cưới em làm dâu, cho hai ta yêu nhau cho mãi đâu thề. Chọn một ngày thật lành anh sang đón em đưa em về nhà. Chờ một ngày thật đẹp sao đón cục cưng của hai đứa ta. Chờ đợi người trả lời câu yêu nói thương anh cả một đời này. Người anh yêu em ơi em làm vợ anh nha.
mất gia đình. Em mơ được làm cô dâu, trên tay cầm thêm bó hoa màu. Dây thơ hồng đã nói cho lứa đôi thật mừng mà, thương nhau phải như ba má là sẽ yêu nhau tới già. Trong một ngày tốt anh mang cao trào qua rước, tìa má anh mừng vui vì có cô dâu ngoan hiền. Thiên hoa mình đi trên sóng rộn ràng như là xuân sáng, đông vui họ hàng cô bác mau câu chúc danh cho đôi mình. Và cô dâu trông thật xinh đi theo anh về dưới, anh nữa không hài lòng yêu em như lúa yêu đông. Bao nhiêu lâu nay
nhưng anh chưa tin chuyện châu cao. Em ơi ý em sao, để anh biết anh tin cho rồi. Gần đây anh nghe phong phanh rằng ai đó cũng muốn cưới em, nên anh hơi lo lo, anh phải quyết là cưới em liền. Nhà trai đi sang nhà gái, xin cho đôi mình nên duyên. Hai bên kết tình thông gia, chuyện hai đứa coi như là chỉ cần chọn một ngày tốt, anh mang cao trầu qua rước. Tìa má anh mừng vui vì có cô dâu ngoan hiền. Thiên hoa mình đi trên sóng rộn ràng như là xinh sáng. Đông vui họ hàng cô bác mau câu chúc danh cho đôi mình và cô dâu trông thật xinh đi theo anh về nhớ. Anh đã không hài lòng yêu em như lối yêu đầu. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lông bông, chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng. Để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lớn xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai họ rộn ra họ nhà thông gia cười ha ha. Trai nó lý vui ghê, tiếng nhạc sập xinh đám cưới đôi mình lính đình. Mấy năm qua rồi cuộc đời anh cứ mãi lòng bông, chờ người mai mối để sớm tối có em chung phòng. Để anh thôi tương tư trong lòng, còn tìm dần lối cho ta cùng nhau về xây giấc mộng. Qua nhà em, quanh tay cúi đầu xin phép tia má cho anh từ đây được làm con ở trong nhà. Thấy ghê hồng, người sống chờ ngày mình lên xe bông. Em ơi từ nay là em phải kêu anh bằng chồng. Giờ anh đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ hơi kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai họ rộn ra họ reo, lứa đôi tình thêm mặn mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Lâu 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 thì ta mới nhậu một lần, vui lên đi cùng nhau say hết đêm ngày. Qua ngày mai mình cùng xe đắp tương lai, cầm bàn tay hứa yêu em mai sau này. Giờ lành đã chúc xong xuôi, đàn trai đi qua rước dâu đông vui, sẽ kết qua màu trong lòng anh thêm nôn nao. Quan viên hai họ rộn ra họ reo, lứa đôi tình thêm mặn mà, hai nhà thông gia cười ha ha. Cầm tay đón ngày mình thành đôi, một túp lều trắng hai quả tim mơ ta về chung lối. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đi à, đưa nàng về dinh. Này chàng thương em thì mau hỏi cưới ngay xuân vừa sang. Chân chơi
mà tin em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông Tư làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát nghiêng bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát miên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về trên. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Giờ lành đã đến em ơi, đang tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúng chung vui, anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay, hạnh phúc răng lòng bắt đầu. Anh mặc vest, em thì váy cô dâu. Đưa em lên thuyền qua, ta bước chung nhịp cầu. Cơn mưa hạnh phúc đã đưa mình đến bên nhau, cho hai chúng ta có một tình yêu nhiệm màu. Em đừng có xin tiền mừng cưới chưa khui, đêm nay ta sẽ đồng phòng hoa chúc bao vui. Tranh thủ ra năm làm thêm cái đám thôi nôi. Xuất sắc em ơi, hay ta là nhất trận đời. Giờ lành đã đến em ơi, đang tay càng rượu giao bôi. Quà mừng xin lễ trao tay nên duyên ngày ta có đôi. Bà còn đông đúng chung vui, anh mang kiều quá rước dâu. Bồi hồi nhân cưới trao tay, hạnh phúc răng lòng bạc đồng. Để đàn trai vô trước đi. Dạ trai xin trình. Mình nhắm mắt lại cái mình bấm cái này đó đi. Xin ý kiến mà lên gỗ luôn đi mấy anh. Anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh, anh đứng bên cạnh em nhạc sập sình, đám cưới đôi mình lên đến thiện cai tình là dịp cây.
tay mình, nhìn chân anh chạy sang nhà em, xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu mà con. Thank you.
pháo hoa từng bừng đón dâu, kính chúc cho đôi quê hương bền lâu, tiếng yêu thương kết duyên cao trầu, đắm say lòng ngất ngây. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, giang tân nương thước tha qua mình. Quý bà, sau khi trao đổi với nhau giữa ông Ngô Chí Dũng và Nguyễn Văn Kiệm, hai thông gia thống nhất buổi lễ ngày hôm nay có phần ngắn gọn thôi, giảm bớt những số lễ không cần thiết, cho nên là đã làm lễ trình chủ quý ông quý bà cho tôi xin phép được đứng tại đây để không phải rồi. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, cho một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang pháo nổ đông đàn từ đây tiếp sẽ theo chàng. Nếu như cuộc đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời. Vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tòa thè tu tí mai sau đón thêm đàn con. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang tàu nổ rộn đàn từ đây tiếp xe theo cha. Đời này không có em thì anh đây biết xong làm sao, dù cho có sang giàu. Thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em thương nhất trên đời, dù giật đôi sao giờ anh đây chẳng dối nửa lời. Ngọt vui mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một, rồi mình tòa tè tu tí mai sau đón thêm thằng cu. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về, và đáp cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đinh đang tàu nổ rộn đàn từ đây tiếp sẽ theo cha. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng nâng ly, dòng tay phu thế càng chén ru tình. Say là say là say, ngày vui mình cùng say đi, để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm, chọn một ngày lành trong năm anh sẽ qua anh đưa em về, và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Linh đang tàu nổ đón đàn từ đây tiếp ở bên nhà. Nuôi con không lớn nghe. Thưa quý ông quý bà, phần làm lễ ông bà xin thời đã xong, và tiếp theo là phần làm lễ của cha mẹ hai bên công dưỡng dục sinh thành cô dâu và chú rể. Ông bà ta có câu là công cha thái sơn nghĩa mẹ chân kể ra một hồng thờ mẹ chúng cha cho trò tưởng hiếu mới là đạo con. Hôm nay gia đình của ông Ngô Chí Dũng và bà Nguyễn Thị Thị Trang đóng cùng với ông Nguyễn Thị Trang và bà Phạm Thị Chính tổ chức buổi lễ Thiều vậy thành hôn cho hai cháu. Thì buổi lễ ngày hôm nay giờ phút quan trọng nhất đây là giây phút cô dâu chú rể là đơn đặt lễ của cha mẹ hai bên. Thì
đưa nhà thờ Trang, mình chỉ đó là ông Kiệm bà Chính đã có chờ để quý giao nghèo ông là hai con cháu là còn bộ phận ông hài làm dâu để trong gia đình chồng vợ phải đồng lòng nói chồng phải dạ chồng là vợ phải nghe em thương anh quá xa luôn nha, thương anh quá xa luôn nha, thương anh quá xa luôn đi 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 đứng dậy con. Sống trong giàu sang, em quên đời bao gian khó, chỉ có trái.
trái tim thật thà yêu anh nên hứa chung tình. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thẳng cành. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, một dòng sông xanh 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 bên túp lều tranh. Cô dâu về làng xinh thiệt xinh ai cũng ngắm nhìn, chú rể quá trời đẹp trai, mặc bộ áo vest như con bà hai. Đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai, nhậu tới sáng xong mình đi tan hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Nơi thành đô còn em miền quê xa xăm, thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó, chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thẳng cành. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, một dòng sông xanh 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 bên túp lều tranh. Sao mà thương quá, rồi chiều quang hôn ta.
là còn gian khó xin chỉ yêu riêng mình anh. Họ là họ ơi, mong tình thương thêm mến thương, tay nắm dây kề lên tàu mình về quê dẫn.
trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chậm chờn. Đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài công, tay rượu hồng. Lâu, thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, cô dâu con y chang mi miều, cô dâu non dung nhan mặn mà. Chả nhà ai có ông dề quý, chả nhà ai có cô dâu hiền. Ô Ngô Thanh có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng. Đây nguồn vui hiếu hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Xa mà xem mới thấy được cả ngày vui. Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm.
gì hay là anh hổng yêu em. Ngày kia cũng tốt, anh coi anh tính đi kìa. Em đã sẵn sàng rồi, chỉ đợi anh thôi. Em đây nết na ngoan hiền, túi xuân trao trọn cho anh. Thương anh chất phát thật thà, cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay để dàn cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm. Sống bên nhau thêm mặn lòng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, không cưới em thì cưới ai. Sương gió mây ngần, phong ba bụi trần, tương lai nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Gia đình nhà trai kể giờ và phút này khi mà làm lễ rước dâu về tới đây, gia đình nhà trai tiếp nhận cô dâu từ gia đình nhà trai nhà gái giao. Và kể từ giờ phút này tôi xin tuyên bố là cháu Nguyễn Thị Kim Ngân là một thành viên chính thức gia đình của ông Ngô Chí Dũng, một người con dâu trong gia đình cũng là một thành viên của họ tộc nhà trai. Cũng như lời khuyên là nhắn nhủ của ông Bảy lúc nãy thì ông Bảy chỉ là có thêm một chút ít là mong rằng cô dâu và chú rể phải làm tròn trách nhiệm bổn phận của anh đối với cha mẹ hai bên, còn đối với vợ chồng phải thương yêu luật mặt lẫn nhau. Hồi nãy là vợ gọi chồng dạ thì bây giờ chồng gọi vợ phải quên. Đó là chúc cho là gia đình công gia của Ngô Chí Dũng và Nguyễn Văn Kiệm là cũng như kết công gia bền chặt, vui vẻ xây dựng hạnh phúc cho hai cháu cộng đời. Ở vị thân cũng đã xin mà nhân vụ mừng buổi lễ ngày nay thành công tốt đẹp. Rồi, vỗ tay ngon. Rồi. Bao năm qua cứ sống vô thường ngày ngô nắng mưa cuộc đời. Giờ thì chờ có em cây bơ. Đi lòng vòng đường nào tìm về tìm em có quá ngập ngừng thẹn thùng làm chi bé ơi. Em đừng đi đâu mình nên, mình đến với nhau đi cùng tình mình giờ ấm no tự do. Ba má anh đã kêu tụi mình cô dính ai tiền tao sẽ lo. Ôi quá tuyệt giờ chúng mình là nhất trên đời. Anh tâm khấn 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 ta ơn đơn đơn đã cho con một cô gái xinh ơi. Vui lên đi gì không có ra lo chi. Thế gian bao người giờ đâu mấy khi đừng cười.
Kính thưa quý vị quý mặt trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay, chỉ còn vài 30 phút nữa thì chú rể và cô dâu sẽ ra mắt hoa hàng thể tộc bên nội bên ngoại hai bên, và cùng xin trân trọng kính mời quý vị còn lại các bên ngoài sảnh tiệc hãy bước vào bên trong để lựa cho mình một số ghế rất tuyệt vời để cùng chiêm ngưỡng chú rể và cô dâu của chúng ta ngày hôm nay. Một lần nữa thì em xin trân trọng kính mời quý vị hãy trở về lựa cho mình một tiếng ngọc an, cùng xin thay mặt gia đình và cùng chú rể cô dâu với nhóm nhạc Nhật Trường gửi đến quý vị lời cảm ơn chân thành, lời chúc sức khỏe và lời chào mừng năm nhạc nhất. Quý và cùng kính thưa thân tộc nhà trai và nhà gái, nói về vấn đề tình yêu là một đề tài rất đẹp, cũng là rất lãng mạn, nhưng bên cạnh lãng mạn ấy, tình yêu còn một kho tàng bí mật và vô giá mà con người của chúng ta thì không bao giờ hiểu được. Chính vì lẽ đó tôi muốn nói đến đề tài tình yêu của hai bạn ngày hôm nay, đó là Trí Thanh và Kim Ngân, một đôi Kim Ngân rất đẹp đôi. Họ là một đôi trai tài gái sắc, họ quen nhau và yêu nhau, đồng tâm hợp ý hôm nay một ngày rất đẹp trời, và còn hơn thế nữa đó là được sự đồng ý nhất trí của hai bên gia đình nhà trai và nhà gái. Và hôm nay một ngày phải là rất đẹp trời, chú rể và cô dâu lựa ngày lành tháng tốt, đó là ngày hôm nay ngày 19 tháng 10 2022, nhằm ngày 24 tháng 9 nhâm dần. Chú rể và cô dâu cùng nắm tay nhau đi đến bến bờ hạnh phúc và lèo lái con thuyền tình yêu đi đến một ngôi nhà chung, đó là một ngôi nhà hạnh phúc, và một đứa bồ câu trắng sẽ bay về tổ ấm quê hương đúng ngày hôm nay. Và một lần nữa mời quý vị cùng mắt ra cổng tránh để đón chào thân lang gia nhân của chúng ta ngày hôm nay. Một lần nữa thì MC xin trân trọng kính mời chú rể Trí Thanh và cô dâu Kim Ngân hôm nay dần dạ để đón thân lang gia nhân của chúng ta ngày hôm nay. Biến chầu như nghề với anh, hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em sẽ gọi anh là chồng. Tay trong tay cùng dìu nhau về bến mộc, hai trái tim hòa cùng một nhịp và những bước chân đầu đời của tình yêu. Và cùng kính thưa quý vị quý có mặt trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay, quý vị cùng không quên chiêm ngưỡng chú rể và cô dâu của chúng ta rất là người trên sân khấu và rất đẹp ngày hôm nay. Một lần nữa mời quý vị cho thêm một tràng tay rất nồng nhiệt nữa đi ạ. Và quý vị cùng không quên gửi đến quý yêu chú rể của chúng ta 4 chữ vàng sâu nhất, đó là trăm năm hạnh phúc. Mời quý vị cho tràng tay nồng nhiệt nữa đi ạ. Một lòng sắc son dữ dàng, trăm năm bạc đầu. Và còn mời kính thưa quý vị công cha nghĩa mẹ sinh thành mà tình cha tình mẹ như biển trời bao la, đi đâu phải nhớ về công ơn cha mẹ và sanh thành dưỡng dục mới có được ngày hôm nay. Và công cha nghĩa mẹ đã tác hợp lương duyên cho con, đó là một niềm rất hạnh phúc cho gia đình. Và cùng cảm ơn quý vị có mặt trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay. Và phía bên gia đình họ nhà gái xin trân trọng kính mời ông Quyện Văn Kiệp, xin trân trọng kính mời ông Quyện Văn Kiệp và bà Phạm Thị Chính, ấp Hậu Vinh, xã Âu Thành, Cái Bè, Tiền Giang, xin trân trọng kính mời và kính mời. Và đây là chủ hôn gia đình họ nhà gái, quý vị cho họ nhà gái của chúng ta một tràng pháo tay rất nồng nhiệt nữa đi ạ. Và trên gia đình của chúng ta hiện giờ là đại gia đình nhà trai và nhà gái và cô dâu chú rể của chúng ta có mặt trong buổi tân hôn ngày hôm nay, đó là cũng cảm ơn cha mẹ và sanh thành dưỡng dục. Phải nói là cảm ơn về làm dâu. Đó là một niềm hạnh phúc rất lớn của gia đình của chúng ta ngày hôm nay. Và cùng không quên người cha người mẹ đã sanh thành dưỡng dục. Và mời xu gia nhà trai và xu gia nhà gái và cô dâu chú rể hôm nay thì mời gia đình nhà trai và nhà gái cùng phải nói là một hai ba cúi đầu chào quý vị để cùng tri ân quý vị khách quý. Và cùng kính thưa quý vị khách quý có mặt trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay, nay đó là một niềm hạnh phúc rất lớn cho gia đình của chúng ta.
cùng quy rủ samba. Em như một chén uống cạn để say suốt đời, cùng chung bước đến mai sau, cùng chung chung thủy sắc màu tình yêu. Bốn lên luôn, bốn lên luôn. Mạnh lên. Chầu quấn lấy chúc cho cô dâu và chú rể của chúng ta trăm năm tình duyên mạc, mặt đầu nghĩa ớt thôn thê. Còn bưng những ly rượu kính để dâng lên người cha người mẹ để đền ơn. Cảm ơn cha mẹ và sanh thành dưỡng dục. Rồi chú rể bình ly cô dâu bình ly. Không phải chốt bằng mẹ gánh nặng cuộc đời chơi khổ, bằng cha nước biển mới bơm không bao giờ đậm đầy tình cha và nghĩa mẹ. Cha chờ cuộc đời con. Cha là tia nắng ban mai, mẹ là dòng sữa chảy vào tim con. Cảm ơn nhạc, cảm ơn hoa, cảm ơn cha mẹ sanh con. Nâng ly để chúc cô dâu chú rể hạnh phúc trăm năm và chúc hai thông gia của chúng ta bền chặt keo sơn và mãi mãi trong cuộc đời. Một, hai, ba, mọi người cùng lên đây. Ủa đại đi anh, đại đi, cái này biết ngọt mà, đúng rồi. Rồi đều vang đi, từ từ. Rồi, rồi. Nhìn lên, nhìn lên, đúng rồi, em vui, em vui. Đúng rồi. Chúc trai thông gia của chúng ta bền chặt, keo sơn và vững vàng như bàn hạt. Rồi, chơi mọi người. Đúng rồi, từ từ, sắp xuống. Chào mọi người nhé. Đúng rồi, từ từ, từ từ. Rồi, dâu ghẻ vô nhỏ luôn nè, cho thấy dâu ghẻ luôn nè. Lùi lại xíu coi. Rồi. Và cảm ơn hai thông gia rất nhiều. Và cùng xin trân trọng mời hai thông gia của chúng ta trở về bàn tiếp khách. Còn chú rể cô dâu ở lại trên sân khấu. Cô dâu cùng uống rượu giao bôi. Tình này hạnh phúc trăm năm, rượu này anh gửi chàng đầy yêu thương. Hạnh phúc mãi trong cuộc đời. Và chúc chú rể cô dâu chàng đầy và hạnh phúc. Ngoài cánh sâu vàng, tình nàng mãi mãi trọn đời bên nhau. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, ok. Thì bảo gì cho cả đây, năm viên nữa đi à. Và cô dâu lấy cái mũ cùng đúc, bánh kem hạnh phúc cho chiếc lễ luôn. Hai điều kiện thôi, không? Ta đã yêu nhau thì mấy núi cũng kèo, mà mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Yêu nhau cởi áo cho nhau về nhà mẹ hỏi qua cầu gió bay. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, tình yêu chung thủy bên nhau trọn đời. Thương nhau ngày ngóng nên trong, xa nhau vẫn mãi một lòng đợi nhau. Đời thì hôm nay thì hai đứa rất hạnh phúc và rất tuyệt vời trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. À, MC chỉ có hai điều kiện chú rể. Một là chú rể gửi cho cô dâu một nụ hôn nồng nàn nhất. Hai là chú rể ẩm cô dâu từ bàn mỗi bàn uống hai ly. Đó, bây giờ có hai điều kiện. Bây giờ chú rể chọn điều kiện nào? Hôn chứ. À, chú rể nó gửi nụ hôn cho chắc ăn. Vậy cho nó chắc ăn luôn, phải không? Và cùng xin hỏi chú rể, tức yêu nhau và thương nhau thì chú rể cũng có lẽ là có gửi cho cô dâu nụ hôn rồi, phải không? Rồi. Rồi sao chưa được, đúng không? Nhưng mà chú rể hôn với không ai thấy. Hôm nay chứng kiến là nội bên ngoại và tất cả bạn bè chứng kiến thì chú rể gửi cho cô dâu một nụ hôn nồng nàn nhất trong cuộc đời. Và bây giờ chú rể yêu cầu MC, ố em MC yêu cầu chú rể với cô dâu đứng bốn mắt nhìn nhau, đúng rồi. Được cái này. Mới chuẩn bị, đừng kêu vô, chuẩn bị mới chuẩn bị nha, chuẩn bị thôi. Bắt đầu. Một, hai, ba, mời chú rể gửi người đây, mời quý vị cho chạm tay rất lòng nhường nhất. MC trả chú rể cô dâu về vòng tay yêu thương của quý vị rất quý. Và xin chân trọng kính mời quý vị đón tiếp chú rể và cô dâu của chúng ta ngày hôm nay. Lòng trong mong cưới luôn.
con gái của Bến Tre. Có đi ngang xin anh hãy nhớ ghé. Về quê em rong dưa xanh bát ngát, con gái Bến Tre dịu dàng lại chất phát. Phải yêu nhau rồi thưa ba má mình cưới luôn. Lời em nói đâu phải là nói suông. Yêu phải em chắc chắn anh không khổ. Xin cho anh một thằng bố tí đầu lòng. Yêu em không thôi anh đừng có nói dài dòng. Chỉ cần bằng lòng mình cùng nhau tắt cạn biển đông nè. Thương anh rồi một lòng em không đổi. Nguyện bên anh son sắc không phai phôi. Chuyện tình mình như sân bá và anh đài hữu kiên thiên lý. Thôi thì hai đứa mình cùng nhau đi chọn ngày. We'll be right back.
nhằn. Giờ chọn tình nghi trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Cần cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nơi ta trang đàn. Dọn nhà vui lắm em ơi, một tức lèo canh có rớt. Đây mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi.
xe chở cả hàng đoàn. Theo anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vàng bạc nặng cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Đời tôi thức giấc lắm ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió. Thank you.
sớm chiều ngày chỉ dần lâu thắm tình trầu cao xin hứa yêu em dài lâu. Chỉ có đôi ta, em là cô gái hiền.
kiều đưa đón đến rước em về kết tình phu thê. Tiếng trống sóc xinh trong làng Minh, đàn trai rước dâu đi về dinh. Đôi bên gia đình này vui thật vui, cùng nâng chén ta không say không về đây có ông xuôi và bà xuôi, cùng xe tơ duyên cho lứa đôi. Chúng ta kết nhau rồi yêu thương nồng sâu thì mình lo cưới thôi. Nghĩa năng biển sâu, đồng cam cộng khổ lúc nào cũng có nhau. Một túp lều tranh có hai quả tim vàng, một căn nhà nhỏ nhưng yêu thương ngút ngàn. Bao lâu rồi chưa xây đắm một ai, bắt gặp ánh mắt làm tim này ngây dại. Đừng trông chờ nữa vì người tuyệt vời nhất đang đứng ở đây là em chứ là ai. Anh giăng lưới thì em sẽ cắm câu, anh bắt con tôm em sẽ là mồi nhậu. Vợ chồng ta quyết chiến cả biển sâu, đồng lòng tác cạn hết ngày mưa nắng hạn. Có ta có nàng là ta có tất cả, có người ở đây ta vứt cả giang sơn. Đâu còn những ngày lang bạc và hối hả, ta chỉ cần nụ cười ấy chẳng cần cao sang hơn. Hai gia đình ta bây giờ là xuôi và một nhà, có bà có má có người hàng xóm hay ra vào la. Nên em đừng lo, ngoài đồng gió ánh nắng cấm thôn, cho bát cơm chiều có nồi canh chua là hết cơm liền. La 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 la.
gật đầu đi em, đưa tay đây nhận vàng anh đeo. Đi về nhà anh sẽ dắt em theo. Hôm nay anh dắt em về, ra mắt tia mai dưới quê. Ai cũng khen là em xinh đẹp nhất trong vùng. Em có bằng lòng lên xe bông làm vợ anh không? Tình này trao em, anh cứ yêu em thật lâu. Có nhau trong vòng tay, cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy, ngất ngây như trên trời bay. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau dừng xây tương lai. Dù đời còn nhiều chông gai, anh vẫn cho em bờ dài. Đi về nhà anh sẽ dắt em theo. Hôm nay anh dắt em về, ra mắt tia mai dưới quê. Ai cũng khen là em xinh đẹp nhất trong vùng. Em có bằng lòng lên xe bông làm vợ anh không? Tình này trao em, anh cứ yêu em thật lâu. Có nhau trong vòng tay, cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy, ngất ngây như trên trời bay. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau dừng xây tương lai. Đời còn nhiều trong gái anh, những cho em bờ dài. Em ơi thầy bói nói là năm nay mình sinh con trai là làm ăn nào phát tài. Vậy thì mình chơi tới luôn đi. Đông người thêm vui, còn giàu nghèo thì hắn coi luôn. Có nhau trong vòng tay, cuộc đời này đẹp biết mấy. Tình yêu này luôn nóng cháy, ngất ngây như trên trời bay. Hạnh phúc đôi ta cùng nhau dừng